Chào các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay thì là buổi 24. Buổi hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm vật liệu inox trong Enscape như thế nào. Vật liệu inox thì nó có nhiều dạng: inox trơn, tối màu, sáng màu, inox mờ, inox có vân, xước, rồi inox màu. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm loại inox đầu tiên là inox trơn, mờ và bóng. Inox rất là dễ làm trong Enscape, đặc biệt là inox trơn. Mình sẽ hướng dẫn các bạn làm inox. Ở đây là mình sẽ sử dụng model là một cái tủ lạnh, thì mình sẽ lấy cái cánh tủ lạnh này để làm vật liệu inox mẫu. Thì đầu tiên để làm vật liệu inox thì mình chọn cho nó một cái vật liệu màu trắng, một cái vật liệu màu trắng đơn thuần như thế này. Mình chưa có thiết lập gì cả. Giờ đây mình sẽ thiết lập vật liệu inox cho nó. Thì sau khi lựa chọn vật liệu inox thì đầu tiên là bạn không có quan tâm cái hai map này, cũng không có quan tâm cái transparency, bạn chỉ quan tâm cái albedo với cái mục reflection thôi. Đầu tiên là bạn kéo cái góc màu khi mà chúng ta làm inox nó sậm một xíu. Ví dụ như thường là mình sẽ kéo góc này, hoặc là bạn kéo góc sậm hơn cũng được, nhưng mà mình thường là mình sử dụng cái móc cái góc màu nó hơi sậm một xíu thôi, đừng có trắng nha các bạn, đừng có trắng, để nó màu sậm. Sau đó các bạn kéo cái roundness về không, bạn kéo cái metallic lên 100% rồi xong. Vậy là đây inox. Đơn giản vậy thôi, cực kỳ đơn giản. Inox trong Enscape thì nó chỉ có vậy, inox trơn nó chỉ có vậy thôi. Thứ nhất là chọn cho nó cái góc màu sáng một xíu. Bạn có thể kéo inox tối màu hơn cũng được, inox tối màu hơn cũng được, đều được nha các bạn, đều được hết, đều được. Hoặc là bạn cho nó sáng hơn, thường thì mình sẽ cho nó sáng hơn, thường thì mình để cho nó sáng. Còn nếu bạn muốn làm inox mà nó mờ thì sao? Thì bạn tăng cái roundness lên khoảng cả 20 tới 30 thì nó sẽ ra inox mờ thôi. Inox nhám là mờ nhám này thôi. Đó, thành inox nhám rồi đó. Thì chỉ có đơn giản chỉ có vậy. Còn nếu bạn muốn mà inox mà nó bám bẩn thì bạn sử dụng một cái map bẩn. Ở đây thì mình sử dụng cái map bẩn này đi. Sau đó bạn đảo ngược map. Hiện tại là bóng. Một khi mà bạn để nó bóng thì toàn bộ nó sẽ bóng hết, bạn không có thấy được cái phản xạ của nó, những cái vết bẩn đâu. Bạn đã làm bẩn thì bạn phải đưa nó về nhám 80. Hiện tại thì cái map bẩn nó nhỏ quá này, bạn tăng nó lên. Cái này thì mình đã test rồi, tăng lên 14 15 là được. Vậy thôi, map bẩn nó như vậy, map bẩn nó như vậy. Còn bạn muốn mà nó bẩn ít hơn thì bạn dùng cái map bẩn ít hơn. Ví dụ như đây mình sử dụng cái map bẩn ít hơn này, ít bẩn nè. Thì vậy thôi. Rồi làm inox nó chỉ có đơn giản như vậy, cực kỳ đơn giản. Bóng thì kéo cái roundness về không, tăng cái metallic lên 100%, luôn tăng cái metallic lên 100%. Còn nếu muốn mờ thì nó đưa cái roundness tăng lên 20, giữ nguyên cái metallic 100%. Lưu ý là chọn cái góc màu của cái inox là cho nó sáng một xíu, đừng có cho nó trắng hoàn toàn. Một là nó sáng như thế này, hai là bạn kéo cho nó tối xuống một xíu, đều được nha các bạn, đều được. Rồi, bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm inox xước trong Enscape. Để mà làm inox xước trong Enscape thì bạn phải tìm cho mình những cái map xước. Đây, mình tìm được một cái map xước inox đây, bề mặt của inox đây. Đó,
Thì sau khi bạn tìm một cái map xước vào á, của Inox rồi đó, thì bạn sử dụng cái map, bạn load cái map xước này vào trong cái mục Embeddle luôn, là cái map bản thân của nó luôn. Sau khi bạn load cái map vào, bạn UV map, bạn cân chỉnh kích thước của nó để cái map xước này nó vừa đủ, nó phù hợp, nó nhỏ vừa đủ, bạn thấy phù hợp rồi là bạn dừng. Sau đó bạn cũng nên bơm cho nó một xíu, nhưng mà rất là ít thôi. Ở đây là mình sử dụng là 0.05, nó rất là nhỏ, nó rất là ít, nên cái bề mặt nó gồ ghề một xíu thôi, rất là nhỏ. Cái đó nên để cho nó thực tế hơn. Sau đó bạn kéo cái này về không, mình làm cái inox bóng trước nha. Sau đó bạn kéo cái metallic lên 100%. Kéo cái metallic lên 100%. Cái ban đầu của nó là 100% á, mà nếu mà bạn thấy nó tối như thế này á, thì bạn có thể giảm cái, bạn pha cho nó một chút màu trắng để inox của mình nó sáng hơn. Nó sáng hơn. Nếu bạn thấy nó vẫn chưa đủ sáng thì bạn giảm nó xuống 85. Xuống 85. Inox xước nó chỉ có vậy nha các bạn. Tìm cho mình một cái map bản thân của nó mà xước, sử dụng chính cái map đó là cái map Embeddle luôn, sử dụng cái map đó là cái map 2 map luôn, nhưng mà bơm mình nhớ nó rất là nhỏ, cho nó rất là nhỏ thôi. Bạn có thể nhìn nghiêng để bạn kiểm tra. Bạn có thể nhìn nghiêng để bạn kiểm tra. Ở đây thì mình bơm cho nó là 0.05, kéo cái roundnet về không, tăng cái metallic lên 100%, muốn mà nó nhám thì đưa nó về 20, rồi xong thành đó, thì nó thành inox, nó thành inox xước đó. Inox xước mà nhám á. Rất là đẹp, mình thấy cực kỳ đẹp. Bây giờ mình pha màu cho nó là sao? Bây giờ mình có thể pha màu cho nó, ví dụ như inox nó cũng có màu đỏ, nó cũng thể mạ BBD rất là nhiều màu. Ví dụ ở đây là mình mạ cho nó màu vàng này. Màu vàng đây thì nó hơi nhìn nó không có đẹp lắm, mình có thể kéo cho nó đậm một xíu, tăng cho nó lên cái khung màu vàng xíu. Đó, inox màu vàng này, cái đây là nó nhám này, mình cho nó bóng thử. Rất là đẹp, rất là đẹp. Inox xước màu vàng, hay là bạn cho nó về cái tông màu hồng đậm đi, màu hồng đậm đi, đều được, hay là bạn cho nó tông màu xanh đậm đi, đều được. Inox hiện đại ngày nay thì trơn, xước, nhiều vân và đã được mạ màu rất là nhiều công nghệ mạ màu khác nhau. Bạn có thể pha màu cho nó nếu như bạn cần, hoặc là cho nó pha màu vàng. Màu vàng này thường mình hay thấy ở trong các sảnh thang máy á. Rồi inox của chị có vậy thôi, hay là bạn làm cho nó bề mặt khác đều được, nhưng mà thường inox á, mình chỉ thấy cái thông dụng nhất á, vẫn là trơn và xước á, thì bạn tìm cho mình một cái map xước để làm cái bề mặt cho cái inox. Màu thì bạn có thể pha. Bạn thấy nếu mà nó sáng á, thì bạn có thể kéo giảm cái image fader xuống để cho cái màu inox nó sáng hơn. Mình thấy rất là đẹp. Ok rồi các bạn, ok rồi đó. Rồi buổi hướng dẫn làm vật liệu inox trong Sketch 4.1 dành cho SketchUp đến đây là hết. Inox thì nó rất là đơn giản, nó không có gì phức tạp cả, nó dễ hơn những cái vật liệu khác rất là nhiều. Inox thì đa phần thường là chủ yếu là làm nhám hoặc là bóng, ít khi nào mà sử dụng map bẩn. Còn bạn muốn sử dụng thì tùy bạn. Hướng dẫn thì mình cũng đã hướng dẫn trong clip này rồi. Nếu các bạn thấy hướng dẫn có ích thì đăng ký kênh ủng hộ để mình có động lực mình làm ra những cái video tiếp theo. Rồi, chào tạm biệt các bạn.